chào các bạn, mình là Phương Anh ơi, hoặc là Pao đến từ Unicorn Slime. Và tại vì hôm nay chị Vân Anh hơi bị bệnh và đã không nói chuyện được, nên mình sẽ thay thế cho chị ấy nha. Mình muốn nói là những slime trong video này đã được restock rồi. Có nghĩa là nếu mà các bạn lên unicornslime.com thì các bạn sẽ thấy những slime này. Và những slime này còn rất là nhiều, nên các bạn đừng quên lên unicornslime.com mua nhé. Và đây là những slime mà đã được up trên web. Slime thứ nhất trên web có tên là Sweet Watermelon, có nghĩa là dưa hấu ngọt ngào. Và slime này rất là đơn giản nhưng mà nó cũng rất là dễ thương nha các bạn. Slime tiếp theo có trên web là slime Red Velvet Batter, có nghĩa là bột bánh Red Velvet. Và mình cực kỳ thích ăn cái bánh Red Velvet này luôn, nên mình đã làm slime burn này. Cái màu nó y hệt luôn và cái mùi nó cũng y hệt luôn, nên nếu mà các bạn thích ăn bánh thì các bạn nên mua slime này. Slime tiếp theo có tên là Mystical Unicorn, có nghĩa là kỳ lân huyền bí. Và đây là một slime rất là lấp lánh, có rất là nhiều đồ trang trí giống như pom pom, hạt xốp và kim tuyến. Và có một cái tròn kỳ lân nữa. Và mình đã restock slime này 1-2 tuần trước rồi và rất là nhiều bạn thích, nên mình bỏ vào restock này. Slime tiếp theo trên web là slime Unicorn Fishbowl. Và lâu lắm rồi mình không có restock Fishbowl, nên tuần này mình cho một Fishbowl vào. Slime này rất là giòn và rất là dẻo, giống như những Fishbowl của Unicorn Slime. Và nó cũng có kim tuyến ngôi sao ở dưới nữa, rất là xinh luôn các bạn. Slime tiếp theo là Cotton Candy Dust, có nghĩa là bụi kẹo bông gòn. Và tuần này có 2 size luôn nha các bạn, size nhỏ và size lớn. Đây là hộp nhỏ của mình. Slime này mình đã restock 1-2-3 lần rồi và rất là nhiều bạn thích luôn, nên tuần này mình đem nó lại. Slime tiếp theo có tên là Berry Explosion, có nghĩa là vụ nổ berry. Và đây, từ từ các bạn chờ một chút nha. Wow, slime này có rất là nhiều hạt xốp và cũng có hạt pom pom nữa. Lát nữa các bạn sẽ thấy, nghe nó bốc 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 bốc, rất là vui tay luôn các bạn. Đây là slime Winnie Pooh Avalanche. Và đây là một avalanche trong hộp nhỏ, có kim tuyến màu cam hoặc màu vàng, mình cũng không chắc nữa, ở dưới. Rồi có một charm Winnie Pooh và slime màu cam ở trên. Và slime màu cam này có mùi xoài rất là thơm nha các bạn. Mình rất là yêu mùi xoài ở bên Unicorn Slime, ở bên mình tại vì nó rất là thơm, mình muốn ăn luôn. Slime này cực kỳ xinh luôn nha các bạn.
Đây chính là slime Black Cat, có nghĩa là mèo đen. Và đây là một slime màu đen, có kim tuyến hollow, có rất là nhiều kim tuyến. Và butter slime này rất là mềm và rất là mịn. Mình gọi slime này Black Cat tại vì khi Halloween đến thì bình thường người Mỹ kể chuyện con mèo đen, nếu mà thấy con mèo đen thì sẽ được chết hay là gì đó, mình cũng không chắc nữa. Nên mình phải làm slime này tại vì mình rất là thích câu chuyện đó và mình cũng rất là thích mèo. Nên yeah, slime này có rất là nhiều đất sét luôn nên nó rất là mềm và rất là vui. Đây là slime watermelon juice. Ở trên web nó tên là nước dưa hấu huyền bí, nhưng mà trên video nó có tên là watermelon juice nên mình cũng không chắc nữa. Và đây là một slime trong có bột nhũ màu trắng, sau đó được cho màu hồng vào, và nó có rất là nhiều kim tuyến lấp lánh, và cũng có 1-2 hạt pom pom nữa, rất là dễ thương luôn. Và nó sẽ có một mùi dưa hấu rất là thơm. Đây là slime burning heart, có nghĩa là trái tim bóng cháy, I don't know. Và nó là một clear slime màu hồng, có lá vàng ở trên và ở trong slime nữa. Khi các bạn nhận thì cái lá này sẽ ở trên cho các bạn tự trộn vào nhé. Đây là melon milk tea, và nếu mà các bạn giống mình thì các bạn sẽ rất là yêu uống trà sữa. Và cái màu trà sữa rất là khó làm, nhưng mà mình biết màu này rất là dễ làm và nó rất là xinh, và mình đã uống trà sữa này rồi nên mình mới làm melon milk tea, có nghĩa là trà sữa dưa. Và nó có hạt sốt màu đen nhìn giống như trân châu thật á các bạn. Đây là unicorn breakfast bowl, có nghĩa là bữa ăn sáng của kỳ lân. Và sau này có rất là nhiều loại sốt luôn các bạn. Các bạn nhìn nè, có hạt sốt loại nhỏ, có hạt sốt jumbo, và cũng có hạt wafer cube nữa, nên chơi rất là đã tay. Và các bạn nghe đi, tiếng pop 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 nghe rất là đã.
các bạn đã xem video mới của Unicorn Slime. Và trước khi các bạn đi, mình muốn nói Unicorn Slime đã mở một chi nhánh mới rồi. Bây giờ có mặt ở Gò Vấp. Địa chỉ là 479/6 Phan Văn Truy, phường 5, quận Gò Vấp, trước mặt E-mart đó các bạn. Shop này cũng bán rất là nhiều nguyên liệu và slime đẹp, nên các bạn đừng quên đi nhé. Ok, một điều cuối cùng nữa là các bạn đừng quên là những slime này đã được restock rồi nha. Nên các bạn bây giờ lên unicornslime.com và mua slime. Bye bye.